저희가 일단은 오늘 촉구를 좀 일찍 듣게 됐는데 이 부분이 좀 감독님께서 예상을 하셨던 부분인지 아니면 좀 예상치 못하게 그래도 좀 빨리 골이 들어가가지고 경기가 쉽게 갈 수 있었던 부분이었는지 여쭙고 싶습니다. 일단 뭐 경기를 준비하면서 어웨이가 상당히 힘든 경기가 될 거라고 생각을 했는데 일단 골이 일찍 들어가면 좀 더 편하게 경기를 이끌어 갈 수 있겠구라는 예상을 했지 꼭 골이 들어가겠다는 예상을 하지 못했어요. 어쨌든 골이 우리가 전반에 일찍 들어갔고 많은 골을 넣으면서 우리가 다음 경기 준비할 수 있는 로테이션도 할 수 있었고 그러므로 우리한테 유리하게 작용된 그런 상황이 아니었나 그렇게 생각을 합니다. Yes, like before the game, I told you guys it was an away game. I knew that it's going to be a really difficult game. And of course, before the game, I thought if we could score the early goal, it would really help us to play the game. But I didn't expect that we can really score that early goal, yes. But that early goal really helped us out. That is true. And because of that early goal, we could score the extra goals. And because we scored like 4 goals, we could rotate the players so that we can prepare for the coming up league games. So yeah, that helped really a lot. Trước trận đấu này thì câu lạc bộ của chúng tôi có lường trước được những cái khó khăn mà bên phía đội chủ nhà câu lạc bộ bóng đá Hà Nội có thể tạo ra. Tuy nhiên thì đây cũng là một cái sự bất ngờ khi mà chúng tôi có thể ghi được những có một cái bàn thắng rất là sớm. Chính vì vậy nó là cái tiền đề để cho chúng tôi ghi được thêm 3 bàn nữa, tổng cộng là 4 bàn và từ đó có thể triển khai áp động lời chơi và tính toán về cho những trận đấu tiếp theo. 네, 대한민국 스포츠 뉴스 민정입니다. 김인성 선수에게 여쭙고 싶은데요. 사실은 올 시즌 포항에 와서 1골 1루 리그에서는 기록이 약간 저조한 상황이었는데 오늘 2골을 넣음으로써 포항의 또 막판 레이스에 굉장히 좀 큰 도움이 개인적으로나 팀적으로나 될 것 같은데 좀 오늘 경기 본인에게 어떤 의미가 있는지 좀 듣고 싶습니다. Okay, the question was In-sung Kim, since he joined the club this year, in the league he scored 1 goal and 1 assist, which is kind of he's struggling a little bit to make the offensive points, but today he scored 2 goals, which is a lot in the one game. So like this will help us a lot in the end of the league because he's coming up a lot. So I just want to ask In-sung, like, what's the meaning of today's game for him? 일단은 리그에서 많은 찬스를 얻었는데 득점을 많이 못해서 개인적으로 많이 아쉬운 상황이었는데 오늘 경기에서 또 득점을 하게 돼가지고 이런 분위기를 타가지고 리그에서도 꼭 득점을 해가지고 순위 싸움하는데 좋은 도움이 됐으면 좋겠습니다. Yeah, to be honest, I've had a lot of goal opportunities in this season, but I couldn't score a goal, so I was really sorry for myself. But today I'm really happy that I could help the team by scoring 2 goals. And from today, if I can make offensive points continuously, then I can help the team out, especially we are facing really important games in the league, so it will be really happy that if I can score and if I can help the team out. Yes. Câu hỏi thứ hai này của phóng viên thì đầu tiên là về cầu thủ số 7. Thì trong cái giải đấu của họ thì là cầu thủ số 7 này ghi được bàn thắng. Thì tuy nhiên bao gồm bàn thắng và một kiến tạo. Tuy nhiên thì trong trận đấu này thì cầu thủ số 7 đã có được cú đúp bàn thắng. Và bạn phóng viên hỏi rằng là không biết cái cảm giác của cầu thủ số 7 sau cái trận đấu ngày hôm nay như thế nào. Thì cầu thủ số 7 đã trả lời rằng thì thành thật mà nói thì trong cái trận đấu ngày hôm nay thì tôi đã có rất nhiều cái cơ hội ghi bàn. Và tôi đã tận dụng được từ 2 cơ hội để ghi bàn. Và với 2 bàn thắng này thì tôi hy vọng mình có thể tiếp tục được cái phong độ của mình để giúp cho đội bóng có thể tiến sâu hơn nữa vào những trận đấu tiếp theo. Trong trước khi có bàn mở tỷ số thì Hà Nội chơi khá là tốt. Thì trong cái khoảng thời gian đó thì ông đã có cái kế sách để đối phó như thế nào ngay trước trận? Nhưng mà trong 30 phút đầu thì ông cảm thấy là Hà Nội có chơi tốt không?
trước khi họ để thi. 두 번의 찬스를 완전한 찬스를 주었을 때 사실 선수들한테 좀 실망스러운 마음을 가지고 있었어요. 우리가 준비를 하면서 조금 초반에 느슨한 마음을 가지고 준비를 하지 않았나는 생각이, 경기를 임하지 않았나 생각이 들고, 그런 것들이 상대한테 찬스를 내었다고 생각이 합니다. 하지만 그래도 선수들이 그 찬스를 내줌으로써 좀 더 선수들이 정신을 차렸고 좀 더 단단해져가는 모습들을 보면서 우리가 앞으로 간 팀이라는 것을 또 한국 FC한테 보여주는 그런 기회가 되지 않나 이렇게 생각합니다. Yes, like to be honest, really, as you guys all know it, the beginning of the game, they had a really great goal opportunities, 2 goal opportunities. And to be honest, I was a little bit disappointed to our players because that 2 goal opportunities was really coming out from us. We were not prepared enough. We were not focusing enough. So I was a little bit disappointed by our players. But after that, I think that 2 goal opportunities from Hanoi FC kind of wake up our players. So from that moment, players started to play the game, players started to feel the rhythm of the game. And then later on, I think our players proved the Hanoi FC players that we're the strong team. Thành thật nói thì ngay khi bắt đầu trận đấu thì bên phía câu lạc bộ của Hà Nội đã gây những cái áp lực dành cho câu lạc bộ của chúng tôi, và bằng chứng bởi câu lạc bộ Hà Nội đã có ngay 2 cơ hội có thể ghi bàn ngay từ sớm. Và ban đầu khi mà nhìn vào 2 cơ hội đó thì tôi đã khá là thất vọng với cả các cầu thủ, bởi vì là các cầu thủ ra sân với tâm thế chưa được sẵn sàng, chưa được có cái tâm thế để chiến đấu một cách mạnh mẽ nhất. Tuy nhiên sau khi câu lạc bộ của Hà Nội có 2 cơ hội ghi bàn đó thì đó như là một lời chuông cảnh tỉnh, và các cầu thủ đã may mắn là đã tỉnh dậy và có tinh thần sẵn sàng chiến đấu đúng lúc, và từ đó chúng tôi có thể áp đặt lối chơi, áp đặt thế trận và thể hiện ra rằng câu lạc bộ chúng tôi là câu lạc bộ mạnh hơn trong trận đấu ngày hôm nay. 감독님께 질문 드리겠습니다. 그 리그 경기에서도 사실은 다득점을 하고 막판에 좀 실점이 쌓이는 경우들이 있었는데 오늘 경기에서도 4골을 넣은 다음에 조금 상대에게 또 2골을 내주고 좀 여러 차례 위험한 장면들이 있었거든요. 그래서 이 부분에 대해서는 좀 원인을 어떻게 진단하고 계신지, 또 선수들에게 어떻게 또 이번엔 또 혼내실 것인지 아니면 또 궁금합니다. 네. Okay, the question was, we've been suffering from this kind of game that we scored a lot, but by the end of the game, we're always conceding goals and we are facing always difficult moments. And just like today, was the same thing happened. You know, we scored 4 goals, and after these 4 goals, we conceded 2 goals, and then we're just consistently giving them goal opportunities. So it was really difficult game for Pohang. So, like, I just want to ask the head coach that how are you going to prepare from now on? Are you going to really smash the players, or like how are you going to prepare the players from now on? Câu hỏi của phóng viên đó là từ trước tới giờ Pohang thì luôn ghi bàn để có lợi thế trong trận đấu. Tuy nhiên thì khi mà để ở những phút cuối trận thì Pohang luôn để bị ghi bàn và gây ra một vài những cái khó khăn. Vậy thì cách xử lý và giải pháp của câu lạc bộ Pohang sẽ là như thế nào? 뭐 리그에서도 그렇고 축구를 하다 보면 이런 상황들이 좀 종종 발생이 되는데 이런 부분에 있어서 선수라고 항상 얘기들을 해요. 우리가 전반과 후반 경기가 끝날 때까지 항상 기복 없이 일정하게 경기를 이끌어가고 주도를 해야 강팀이 될 수 있다라는 얘기들을 많이 하는데 참 축구가 힘든 것 같아요. 그럼에도 불구하고 우리가 이기고 있을 때 조금 한두 명의 선수들 전체적으로 조금 한두 번 나태해진 그런 모습들이 여지없이 상대에게 실점을 내주는 상황들이 발생이 되는데 그런 부분들에 있어서 계속적으로 소통을 하고 있지만 잘 한두 번씩 이런 상황이 나오고 있어요. 글쎄 좀 혼내야 되냐? 선수들도 일단은 우리가 이겼기 때문에 그 부분에 대해서 좀 더 칭찬을 해주는 모습이 더
바람직하지 않을까 생각이 들고 좀 더 우리 강팀이 되기 위해서 기본 없는 플레이를 할 수 있도록 준비 잘하겠습니다. Yes, I agree with you. It kind of happens in the football industry. When you play football, these kind of things are happening regularly. And I've been consistently talking to my players, like in order to be the stronger team, we gotta have a consistency. We don't have to have too much difference from the first half and the second half. So in order to be the stronger team, first half, second half, we cannot have a big gaps between of these two. So, but still, like these things are consistently happening. So I'm not sure if I have to smash the player. Or, no, I'm not pretty sure about that one. But I think the important thing is the result. We win the game anyway. So rather than just criticizing the players, smashing the players, I think it's better that I just keep complimenting players by winning the games, even though we consistently have this kind of difficult moment. The players overcome the situation. So I think it's better that just keep commenting the good things to the players rather than the bad things. Vâng, tôi đồng ý với bạn. Nhưng mà bóng đá thì là vậy. Chúng tôi đồng ý là chúng tôi cần có những sự bền bỉ và chắc chắn trong từng trận đấu. Và tôi cũng tự nhận rằng là vẫn còn những cái mặt hạn chế và còn những cái phút lơ là của các cầu thủ chúng tôi trong những phút cuối trận. Tuy nhiên thì quan trọng nhất vẫn là kết quả. Và ngày hôm nay thì chúng tôi đã thắng. Và tôi hy vọng rằng thay vì là tức là tôi mong muốn là mình có thể khen ngợi các cầu thủ nhiều hơn thay vì là chê trách và nổi nóng với các cầu thủ sau những cái lỗi của họ. Và điều đó khi mà tôi khen các cầu thủ nhiều hơn và các cầu thủ nhận được những lời khen thì họ sẽ có những cái màn biểu diễn tốt hơn. Theo tôi là như vậy. 지금 경기가 끝나면서 K리그 4팀이 모두 다 첫 라운드에서 승리를 다 거뒀거든요. 이 부분에 대해서는 이제 K리그 이제 감독으로서 좀 어떠한 느낌이신지 좀 궁금합니다. 김희성 선수도 이제 K리그 선수로서 K리그 팀이 모두 다 이제 1라운드에 다 승리를 거뒀는데 거기에 대한 부분 좀 이해해 주세요. Okay, the question was I want to ask both of them, and since we finished this game by taking 3 points, all of the 4 K-League teams have won the game. So as a K-League head coach, as one of the member of K-League players, how do you think about this result? Câu hỏi của tôi dành cho cả hai người, cả huấn luyện viên như là cầu thủ số 7 thì đó là cả hai người đều nghĩ về cái màn biểu diễn của màn thể hiện của câu lạc bộ trong trận đấu ngày hôm nay là như thế nào? 경기에 나가기 전에 이제 선수들한테 그런 말을 했어요. 유니폼 상단에 태극기, 그 밑에 스트러스야 물론 이것은 무엇을 뜻하냐면 대한민국 프로팀을 대표해서 ACL에 나왔기 때문에 자부심을 가지고 대한민국 축구를 의상을 알 수 있는 기회다. 여러분들이 그런 자부심을 가지고 오늘 경기를 했으면 좋겠다는 그런 얘기를 했었는데 어쨌든 K리그가 이렇게 강한 모습들을 보여주고 있는 것에 대해서 좀 기분 좋게 생각을 하고요. 또 K리그 또 감독으로서 이 자리에 있는 것 자체가 기쁘고 자부심을 가집니다. Yes, before the game, I talked to the players, looking at this Pohang emblem and looking at this South Korean flag on your uniform, which means we are representing the country, we are representing the K-League teams. I think it's really, I told the players, it's a really great opportunity to prove the world, prove the Asia that we are a really strong team, and then we are playing in a really strong country. So I think as a head coach of the K-League, I'm really proud of this situation that all of the K-League teams are successful in the first round. Vâng, trước trận đấu thì tôi đã nói với cầu thủ rằng là khi các bạn đã tham gia ở trong cái giải đấu này thì các bạn đã thay mặt và đại diện cho lá cờ của Hàn Quốc. Và khi các bạn đã đại diện là cho lá cờ của Hàn Quốc thì các bạn cần phải quyết tâm và cực kỳ phải nỗ lực trong từng trận đấu. Và tôi thật sự rất là hãnh diện và tự hào khi
các câu lạc bộ bóng đá ở giải K-League đều đã có màn trình diễn ra tốt trong ngày đầu tiên. 저도 한국 대표이고 K리그 대표로 나온다는 마음으로 경기에 임했고 1라운드에 한국 팀들이 모두 승리를 거둔 거에 대해서 굉장히 기쁘고 또 A시아에서 한국 팀이 강한 모습을 보이는 것에 상당히 개인적으로는 기분이 좋다고 생각합니다. Yes, just like Edko said before the game, I went into the game with the attitude that I'm representing the country, I'm representing the K-League. So, yeah, just like the coach said, I'm really happy that all of the K-League teams are successful in the first round. Vâng, tôi cũng đồng ý như huấn luyện viên của tôi vừa nói rằng tôi đang cảm thấy mình đang đại diện cho câu lạc bộ cũng như đang đại diện cho một cờ sắc áo. Và tôi cũng thật sự rất là vui khi mà biết được tin kết quả các câu lạc bộ ở trong giải bóng đá K-League đã đạt được kết quả tốt trong vòng đấu đầu tiên này. Xin cảm ơn. 믹종 갈게요. 믹종 좀 이따 제카. 네. Em cười đấy nhỉ? Anh em cười cái chụp ảnh cho chị Hào. Lúc ấy thì nóng chung mực bắn lên và đi tìm huấn luyện viên để chỉnh cắt. Cái bó cái nữa. Có như lần trước thôi. Có như lần trước thật kỳ không? Cái này format này không? Format được không? Cái này là interpreter. Format cho thả nhá. Ok chưa? Em cũng cần tiếng Anh không? Có chứ, có tiếng quốc tế đấy chứ. Mọi người cho bạn bao nhiêu? Giá trị của em. Chúng ta sẽ tiếp tục quảng bá với công việc của câu lạc bộ Hà Nội. Coach của Hà Nội FC. Xin mời câu hỏi đầu tiên. Ông có thất vọng với màn trình diễn của đội trong vòng 9 phút từ phút 30 đến 39 không? Do you disappoint with the performance of player from the minute 9 until Trong 3 bàn thua cái khoảng thời gian. in the minute of the three conceded goal that we had in the first half? First of all, I want to congratulate the opponent for winning the game. First of all, I need to say that this is AFC Champions League, and this is the first game that the club play in this competition. It's a strong competition. I can say that
that there's parts in the first half that we wasn't good and we didn't have confidence, and I believe that we, and especially players, they wanted so much, and after first, when we conceded the first goal, there was a little emotionally problem in the field that maybe it's going to be difficult for us. But I believe till that moment we had 3-4 very good chances that we could score the goal, and if we did score the goal, then give us different, it's going to be the game totally different. But of course, for the first half, with the chances that we have, 3-0 was too much. Đầu tiên tôi muốn gửi lời chúc mừng tới đội tuyển Pohang về chiến thắng ngày hôm nay. Và các bạn cũng biết thì đây là trận đấu đầu tiên của Hà Nội FC tại FC Champions League, một giải đấu rất là khó khăn, và các cầu thủ của chúng tôi đã rất là cố gắng. Sau cái bàn thua đầu tiên thì có thể các bạn đang chưa kiểm soát được cái cảm xúc của mình, nên là cái việc thua 3 bàn thì nó rất là chóng vánh. Nhưng mà thật ra là trước đấy chúng tôi cũng đã có những cái cơ hội rất là tốt, và nếu chúng tôi ghi được bàn thắng ở những cơ hội đầu tiên thì có lẽ trận đấu đã đi theo hướng rất là khác. And of course, because I need to answer that second half, even yes, opponent brought back little, but the pressing and the keeping position and still making many chances with the changes that we made, I think the team was very good. So the only now in this competition you lose, but you learn. So we need to play first half as a second half the same. Of course, there is players the changes, they come very well, and we had better communication because this is the players that we train all this time. Về hiệp 2 thì cũng có thể nói một phần là cũng do đội bạn họ lùi xuống rất là sâu, nhưng chúng tôi đã có chơi tốt hơn rất là nhiều và cũng có rất là nhiều những cái cơ hội. Và đặc biệt là hiệp 2 thì chúng tôi có những cái bạn vào thay người thì cũng làm cho cái lối chơi của bộ khởi sắc hơn, vì đấy là những cầu thủ mà chúng tôi đã sử dụng trong gần một năm vừa rồi. Trong hiệp đấu đầu tiên thì ông đã sử dụng tất cả ngoại binh, và ông có đánh giá là sự hòa hợp của các ngoại binh với đội hình bây giờ như thế nào, và trong trận thi đấu thứ hai thì ông cũng đã thay đổi ngoại binh, đội cũng đã có những sự chuyển biến, thì ông đánh giá như thế nào ở trận thứ hai? At the first half, you all the foreign players that we have, and what is your opinion about the adaptation of the new player with the team? And also in the second half, you changed some foreign player for domestic player, and there's some change inside the game also. What is your opinion for second half also? First of all, that the foreigners that we bring, they just come 10 days ago. This is the first thing. And I said even yesterday that in one team, when you bring the new players in 10 days, it's very difficult to make communication between them. And I agree with you. The first half, we didn't that connection that we have in the second half, because we changed the players. Of course, we put Kalu that he even come 10-15 days ago, but Toan and Trung we put inside, so we had more communication inside the field, and this is totally normal. And as I said, I'm very happy with the second half, and I believe if we score first, even our players in this competition, when you play first time, will give us more confidence, and what I want them to play like we play second half. Như các bạn biết thì các cái ngoại binh mới, các cầu thủ mới của chúng tôi cũng chỉ có thời gian khoảng tầm 10 ngày để hòa nhập với đội bóng, và cũng rất là khó trong vòng 10 ngày để mà có được một cái sự kết nối, một sự thông tin tốt giữa tất cả mọi người. Đặc biệt trong hiệp 2 thì đúng là chúng tôi cũng đã thay các bạn cầu thủ nội và cũng có một bạn cầu thủ mới là bạn Xuân Mạnh, và thực sự bạn đã chơi rất là tốt. Ngoài ra có cái việc Thành Trung hay là Văn Toàn cũng đã tập luyện và chơi bóng cùng đội, thì đó tạo nên sự khác biệt trong hiệp 2. Như ông cũng đã có chia sẻ thì sau những bàn thua sớm thì câu lạc bộ Hà Nội đã có một chút xuống tâm lý. Thì ông bản thân ông có cách gì để có thể giải quyết vấn đề tâm lý này cho những trận đấu tiếp theo, mà những trận đấu chúng ta sẽ gặp đối thủ rất mạnh? As you shared that when we lose easy zone 3 goal, also the player was emotional. So you have planned to make it better for the player in the future. Of course, there's difficult moments even in your life, even in the sport, in the football. So we have to get over this. We have to prepare for the next game. We need to keep some good and positive things. From other side, we need to improve, and we will work
and we will work with all these days, so new players will adapt, and we will have better, for sure, communication in the field. And the negative things, of course, we need to improve. But we conceded 3 goals, but we have to prepare for the next game, and there is sometimes difficulties, but you have to get over it and get better. Even what I said, you lose, but you learn. Thật sự là đó là những cái thời điểm rất là khó khăn, nhưng trong cuộc sống chúng ta thôi có rất là nhiều thời điểm khó khăn, nhưng cái điều quan trọng chúng ta phải vượt qua được cái điều đấy. Và tôi cũng hy vọng rằng với cái sự làm việc chăm chỉ của đội bóng những ngày tới, chắc chắn là cùng với các ngoại binh và các cầu thủ mới, chúng tôi sẽ có cái sự kết nối tốt hơn. Và cái điều quan trọng bây giờ là chúng tôi chuẩn bị cho trận đấu tiếp theo và vượt qua những khó khăn này. And of course, we have to admit that we play against one very good team. If you see communication between the players, even they make some changes this game from the game they play in the championship, but still they are together, and then you can see communication like we see communication from our side from the second half. This is one thing. The second thing, what I want to say more, this is the first time the team playing Champions League, so for sure, 100%. Next time we have 5 more games. We're gonna try to do the best we can. But next time when we'll be, Hanoi will have a more experience. So these games will help a lot the club and Vietnamese football and the players. Và chúng ta phải công nhận là chúng ta câu lạc bộ Nông thi đấu với một đối thủ rất là mạnh ngày hôm nay, và họ có được cái sự kết nối rất là tốt được với các cầu thủ của họ qua rất là nhiều những trận đấu. Và điều thứ hai thì đây là lần đầu tiên câu lạc bộ bóng đá Hà Nội tham dự AFC Champions League. Thì qua những cái chúng ta còn 5 trận, chúng tôi còn 5 trận đấu nữa và chúng tôi sẽ làm những gì tốt nhất có thể, nhưng chắc chắn là cho cái thời gian tới là chúng tôi đã có những cái kinh nghiệm rất là tốt để cải thiện mình và chắc chắn sẽ tốt hơn trong giải đấu này. Câu hỏi tiếp theo. Tiền đạo số 9 JK của Pohang, ông đã có cái chủ trương để theo kèm anh ta chưa, nhưng mà trong trận có vẻ chúng ta vẫn còn chơi thiếu quyết liệt với anh chàng này và để anh ta có 3 điểm đạn. The striker of Pohang, number 9, did you have any plan to try to stop him, try to follow him, because he said that inside the game sometimes we are not aggressive, so he still have a chance and make difficult for us. I think we didn't press him. He wasn't aggressive. This is sure. Even not only in the part of the field where number 9 Zeka was playing, he's a very good player. But in most of the time, first half, he was very far from opponent, and then they play more easily. And if we are more aggressive, like we aggressive second half, it's going to be totally different. Tôi cũng phải công nhận là đúng là chúng tôi đã không có cái sự quyết liệt khi mà kèm bạn số 9, và ngoài ra ở trong hiệp 1 thì cái cự ly của chúng tôi với đội bạn rất là cũng chơi tốt, khá là xa, nên là khó có thể gây áp lực được. Nên nếu chúng tôi làm điều đó tốt hơn thì tôi nghĩ là cái còn có sự khác biệt. Chúng ta còn câu hỏi nào khác không? Sau trận đấu thì đội trưởng Văn Quyết cũng có chia sẻ về việc là các ngoại binh Hà Nội thực hiện chưa tốt, cũng có nhiều ý kiến cho rằng là cái việc mà sử dụng cả 6 ngoại binh khi mà họ chưa có thời gian hoạt động nhiều ấy là cái quyết định hơi vội vàng. Cá nhân ông có nghĩ đây là một cái lựa chọn chưa được đúng đắn của mình phải chiến thuật? After the game, our captain shared that the new foreigner player but still not have a good adaptation, and he said that when we use all of them like this, maybe you think was like a mistake or was like a bad option. After the game, when you lose the game, everything can be wrong, and we find the wrong things. Maybe it's wrong or good, because if we score or run 2 goals in the first half and was 2-0, we will say that it's good choice, eh? So you have both options. Of course, they need more time. This is normal. They need time. They are good players, and even if you see Joel score 2 goals, and we can say for Joel it was perfect day for him because he scored 2 goals. So it's normal. They need time, not only adaptation in the new country and the new team and the way how we play, and of course. I choose them because they are good players, and of course some of them they didn't play the games and they need time. I know this, but I prefer more
player who has quality, but needs more time to get ready and play in the high intensity that we want. Sau một trận đấu mà mình không đạt kết quả tốt ấy, thì mọi thứ nó sẽ luôn theo hướng tiêu cực, theo hướng sai. Nếu mà giả sử ngày hôm nay nếu trong hiệp 1 chúng tôi ghi được 1 đến 2 bàn thắng trước đấy thì mọi thứ nó đã rất là khác. Cũng như việc là ngày hôm nay như bạn Joel chẳng hạn, cũng là một cái ngày rất là tuyệt vời, bạn đã ghi được 2 bàn thắng. Và tất nhiên thì các bạn cầu thủ mới đúng là các bạn ấy cần phải có thêm thời gian để hòa nhập. Và tôi thì luôn luôn đưa ra những cái lựa chọn, những cái cầu thủ mà tôi nghĩ là tốt nhất cho câu lạc bộ, và chúng tôi sẽ cùng đi theo như thế. And of course, in my team and everything, any player, they don't have to worry, like I tell them even before the game, they don't have to worry about anything, everything is my responsibility. Tôi luôn luôn nói với các cầu thủ của chúng tôi là các bạn ấy không bao giờ phải để quan tâm đến bất cứ điều gì xảy ra, tôi sẽ là người chịu trách nhiệm. And when they play the good game and they win, they're first, I'm second. But when we lose the game, I'm first. Và khi các bạn ấy chơi tốt, các bạn giành chiến thắng, các bạn ấy là những người top đầu, các bạn là người giành được tất cả mọi thứ. Còn khi mà chúng tôi không đạt kết quả tốt, tôi sẽ là người đứng ra chịu trách nhiệm. Trang sẽ kết thúc phần trao đổi đây. Cảm ơn tất cả các phóng viên. Thank you.